đây thì mình sẽ sử dụng là switch Yellow đến từ nhà Full Length. Thì mình sẽ trang bị cái switch này trên cả hai phiên bản cũng như là cái bộ keycap Soundla để cho anh em có một cái đánh giá khách quan hơn trên cả hai sản phẩm. Và cái switch này mình đang sử dụng thì sẽ có cơ chế là linear cũng như là độ nặng thì đâu đó tầm 45 gram, cũng như là đã được lắp sẵn rồi nha anh em. Mình thấy cũng khá là ngon nên là mình lắp luôn trên cả hai em phím để sound test luôn cho anh em. Và rồi mời anh em.